Mến chào quý vị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube Nghinh Bất Động Sản. Số điện thoại 0916 681 682. Lần đầu tiên quý vị và các bạn đến với kênh Nghinh Bất Động Sản, quý vị yêu mến vui lòng bấm like, subscribe và bấm share để nhận những thông tin cập nhật mới nhất từ kênh Nghinh Bất Động Sản. Báo điện tử báo mới cập nhật ngày 11 tháng 9 năm 2022 của tác giả Việt Hoa về việc thông tin đền bù đơn giá đất tại dự án đường vành đai 3. Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường cho biết việc bồi thường dự án vành đai 3 sẽ chính thức bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 năm 2022. Sáng 11 tháng 9, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có tổ chức chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời với chủ đề công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất trên địa bàn thành phố. Trong đó, xuyên suốt chương trình là những thông tin xoay quanh việc ban bồi thường hỗ trợ tái định cư cho dự án đường vành đai 3 đã xác định giá tạm tính để bồi thường dự án đường vành đai 3. Vấn đề được các cử tri quan tâm nhất chính là chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất. Đặc biệt, làm sao để thông tin dự án cũng như các chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư luôn được công khai minh bạch. Người dân sau khi nhường đất để cho nhà nước phát triển kinh tế, xã hội sẽ được cuộc sống tốt hơn nơi ở cũ. Liên quan đến chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư đối với dự án xây dựng đường vành đai 3, ông Võ Trung Trực, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường đã có những thông tin giá đất, thời hạn bàn giao, danh mốc, thời gian thực hiện ban bồi thường hỗ trợ tái định cư đối với các loại đất, thời gian bàn giao toàn bộ mặt bằng để thi công dự án. Cụ thể về giá đất để tính bồi thường đối với đất phi nông nghiệp, trong đó có đất ở tại các dự án đường vành đai 3 sẽ nằm trong khoảng từ 18 triệu đến 40 triệu đồng trên 1 mét vuông. Đối với đất nông nghiệp chiếm tới 90% diện tích dự án vành đai 3 thì có hai loại. Đất trồng cây lâu năm có giá bồi thường từ 3,2 triệu đồng trên 1 mét tới 8,5 triệu đồng trên 1 mét vuông. Đất nông nghiệp có giá bồi thường là 3,2 triệu đồng trên 1 mét vuông đến 6,5 triệu đồng trên 1 mét vuông. Theo ông Trực, giá để bồi thường nêu trên tùy vào từng loại địa phương và từng vị trí cụ thể. Đây mới chỉ là giá tạm tính để thành phố Thủ Đức và các huyện lập phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư, lấy ý kiến người dân bị thu hồi đất. Hiện nay, các địa phương đang thuê đơn vị tư vấn để xác định giá bồi thường cụ thể trình thành phố xem xét, ông Trực nói. Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường cho biết, việc bồi thường dự án vành đai 3 sẽ chính thức bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 năm 2022 tới tháng 4 năm 2023, sẽ chi trả toàn bộ số tiền bồi thường đất nông nghiệp và bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư vào tháng 5 2023 khoảng 300 ha. Tháng 7 2023, các địa phương sẽ chi trả bồi thường đất ở cho người dân và bàn giao mặt bằng trước ngày 30 tháng 12 năm 2023 khoảng hơn 400 ha để chủ đầu tư có thể triển khai xây lắp và
vào năm 2024. Vấn đề tái định cư, ông Trực cho biết hiện nay thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh đã đảm bảo quỹ nhà tái định cư cho dự án. Riêng Hóc Môn và Củ Chi đang phối hợp với các sở ngành để lên phương án bố trí tái định cư tại chỗ cho dân. Bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án vành đai 3 sẽ là kiểu mẫu để thực hiện các dự án khác. Phát biểu tại chương trình, ông Phan Văn Mãi nhìn nhận thời gian qua chính sách bồi thường tái định cư khi nhà nước thực hiện các dự án còn nhiều bất cập. Trong đó cả vấn đề về giá bồi thường chưa sát giá thị trường lẫn với giá để tái định cư cho người dân chưa thực sự ổn thỏa. Chúng ta thực hiện bồi thường hỗ trợ tái định cư dựa trên một khung pháp lý chung cộng thêm một số chính sách của chúng ta có thể linh hoạt phù hợp với tình hình thành phố, chứ không thể áp dụng một chính sách riêng. Đây là một bất cập mà bất cập này phải được giải quyết đồng bộ từ chủ trương, thể chế, ông Mãi nói. Người đứng đầu thành phố cho biết sắp tới thành phố sẽ tập trung góp ý sửa đổi luật đất đai, thể chế hóa những kiến nghị cho sát với thực tiễn thành phố. Cùng với đó, khi thực hiện nghị quyết 18 sẽ gắn liền với việc tổng kết nghị quyết 54 về cơ chế đặc thù cho thành phố để thu hẹp khoảng cách giữa giá thị trường và giá đền bù. Qua đó đảm bảo hài hòa lợi ích cho người có đất bị thu hồi. Nếu không sửa cái nền thì sau này chúng ta sẽ tiếp tục bị vướng, ông Mãi nói. Về vấn đề tái định cư dự án đường vành đai 3, ông Mãi cho rằng thành phố sẽ rút kinh nghiệm từ những vấn đề nêu trên và sẽ làm tốt hơn công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư, làm sao đảm bảo được nguyên tắc là nơi ở mới của dân sẽ bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ. Quỹ nhà đất phải đồng bộ hạ tầng, phù hợp với nguyện vọng của người dân, gắn với sinh kế, với học hành và các hỗ trợ khác để người dân yên tâm sinh sống. Đối với dự án này, thành phố đã chỉ đạo các sở, ngành và các địa phương tiến hành điều tra xã hội học, hỏi ý kiến người dân để hiểu được đặc điểm sinh kế của người dân. Từ đó thiết kế phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư phù hợp. Chúng tôi mong muốn việc bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án đường vành đai 3 sẽ tạo ra một kiểu mẫu trong công tác này để áp dụng cho các dự án khác trong thời gian tới, ông Mãi nói. Chỉ đạo chung về dự án vành đai 3, bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố đề nghị các sở, ngành cần lưu ý, chủ động và quan tâm hướng dẫn thật sự vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao để hướng dẫn thành phố Thủ Đức và các huyện thực hiện công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư. Sớm xác định ranh mốc quy hoạch, công khai đơn giá, chính sách tái định cư và thời gian thu hồi đất để người dân có sự chủ động, đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho người dân. Cùng đó, thành phố Thủ Đức và các quận huyện có trách nhiệm nắm rõ từng trường hợp hộ dân ảnh hưởng bởi dự án. Qua đó, xem xét nhu cầu nguyện vọng của từng trường hợp để hỗ trợ, vận động người dân. Người dân đã hy sinh nơi ăn trốn ở của mình cho sự phát triển của thành phố, thì thành phố cũng phải đảm bảo cho người dân có cuộc sống tốt hơn. Bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh